Chúng ta nghe nhiều về TCP và quy trình bắt tay 3 bước, nhưng bạn đã bao giờ tự hỏi quá trình này trong thực tế trông như thế nào chưa? Hãy cùng mình khám phá nhé. Đầu tiên, ta ôn lại một chút lý thuyết từ thời đại học ở môn mạng máy tính nha. Giả sử chúng ta có hai máy tính, client và server. Client muốn kết nối tới server để gửi và nhận dữ liệu, ví dụ như tải một trang web. Để thiết lập kết nối này, chúng sử dụng giao thức TCP. Và trước khi gửi dữ liệu, client và server cần thực hiện quá trình three-way handshake, gọi là bắt tay 3 bước. Quá trình này diễn ra như sau. Client gửi một gói tin sinh đến server để yêu cầu thiết lập kết nối. Gói tin này chứa một số thứ tự sequence number ngẫu nhiên, ví dụ như x. Ý nói rằng tôi muốn bắt đầu kết nối và đây là số thứ tự byte của tôi, x. Server nhận được gói tin sinh và phản hồi bằng một gói tin sinh ACK để xác nhận yêu cầu kết nối. Gói tin này cũng chứa một số thứ tự ngẫu nhiên, ví dụ y và ACK là số thứ tự x+1. Nó có thể hiểu là tôi đã nhận được yêu cầu kết nối của bạn và đây là số thứ tự byte của tôi, y, và tôi chờ đợi byte tiếp theo của bạn là x+1. Ở bước thứ 3, client nhận được gói tin sinh ACK và gửi lại một gói tin ACK để xác nhận kết nối. Và để xem quá trình này diễn ra như thế nào trong thực tế, chúng ta sẽ sử dụng Wireshark để bắt gói tin mạng và quan sát quá trình three-way handshake nhé. Đầu tiên, ta mở Wireshark và bấm nút Record để bắt đầu ghi lại các gói tin mạng. Sau đó, ta quay trở lại trình duyệt và truy cập vào một trang web bất kỳ, ví dụ như trang của mình ở đây. Ta bấm Refresh để tải lại trang, đồng thời kiểm tra IP server để tí nữa đối chiếu trong Wireshark. Quay trở lại Wireshark, bấm Stop để dừng việc bắt gói tin. Ở đây, ta thấy đầu tiên khi mở trang web thì client gửi yêu cầu DNS để phân giải tên miền thành địa chỉ IP. Sau khi có địa chỉ IP, máy client sẽ tiến hành kết nối TCP với server. Phần ta tập trung sẽ là phần có màu xanh lá cây. Source là nơi package được gửi đi, trên hình là IP máy của mình. Destination là nơi package được gửi đến. Trong info, ta thấy số 53405 trỏ đến 80, ý là cổng 53405 của client kết nối đến cổng 80 của server. Và đây là bước đầu tiên trong quá trình handshake. Client gửi gói tin sinh đến server, số thứ tự set là 0. Bước thứ hai, server phản hồi lại bằng gói tin sinh ACK, số thứ tự set là 0 và số thứ tự ACK là 1. Bước thứ ba, client gửi gói tin ACK để xác nhận kết nối, số thứ tự set là 1 và số thứ tự ACK là 1. Vậy sau khi handshake hoàn tất thì sẽ như thế nào? Ta tiếp tục nhé. Sau đó, client sẽ gửi yêu cầu HTTP GET để lấy trang web từ server. Server nhận phản hồi lại bằng packet ACK để xác nhận đã nhận được yêu cầu từ client. Sau đó server gửi dữ liệu trang web về cho client. Mã HTML của trang web ta có thể xem ở đây. Client tiếp tục gửi ACK để xác nhận đã nhận được dữ liệu từ server. Các bạn có để ý thấy là số thứ tự show ở Wireshark là các số đẹp 0 và 1 không? Thực tế thì số thứ tự này là các số ngẫu nhiên, nhưng để dễ theo dõi thì Wireshark sẽ hiển thị từ 0 và tăng dần lên. Để hiển thị số thứ tự thực tế thì ta làm như sau. Như các bạn thấy thì nó là một số ngẫu nhiên được chọn bởi client và server để tránh việc trùng lặp số thứ tự trong các kết nối khác nhau và cũng để tránh kẻ tấn công có thể đoán được số thứ tự và giả mạo kết nối. Nếu bạn thấy thích video này thì like, comment và follow để cùng mình tìm hiểu những kiến thức hay ho về công nghệ nhé.